Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù dễ. Còn trong chờ bạn bè dắm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vực suối. Nhờ mấy trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình dâng ngút ngàn, em lo gì thời gian. Mùa thu sẽ hết,
mùa đông rồi qua mau, ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình đôi mình. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ, đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù dễ, còn trong chờ bạn bè dắm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời, đường chim trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vừng xuôi, nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang, tình dâng ngút ngàn, em lo gì thời gian. Mùa thu sẽ hết, mùa đông rồi qua mau, ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu thương. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ. Thank you.
trao mấy cái mâm kia cho mấy ông thanh niên trước đi. Rồi. Rồi chào chào ạ, chào ạ. Rồi bây giờ tới mấy cô gái nè. Cái đó đi con. Này à. Ừ, đúng rồi nè. Để cho cậu Cư đưa. Rồi bây giờ ông sắp ghế lại giùm luôn nha. Dạ xem cô dâu nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh, nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo trong áo dài khăn đóng quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tớ, tớ sẽ duyên lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên tiên nga, ôi cao đẹp thấy tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chiến giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Dạ xem cô dâu nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh, nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo trong áo dài khăn đóng quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tớ, tớ sẽ xin lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên tiên nga, ôi cao đẹp thấy tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chiến giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Vào mùa xuân cho đời em là vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Em đang mong chờ anh đến xin cưới vào mùa xuân cho đời em là vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Băng qua núi đèo cao cao chập trùng đưa nàng.
tươi những đèn hoa với bao màu xanh ngát hồn ta, nguyện em trôi vào đêm vui. Ơi ơi hò khoan, ơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Suối mái chèo vui bên thanh bình ta sống thành thơi. Làm quen ta hôm nay vui quá, giúp em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đồ che khăn này, đôi môi hồng mịn cười tươi tan. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang
chờ anh xây mộng kịp đời. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước thiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một cái tờ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Bây giờ ý tôi như vậy nè, tới giờ mai nữa đi. Mình bàn cái việc mình ý tôi thì cũng muốn quá gọn trong cái buổi lễ hôm nay. Thì theo cái sự thống nhất giữa đôi bên thì cái cây từ đường có đôi đèn, nhưng mà chế đôi đèn thì như vậy là không có lên đôi đèn. Chỉ còn đó là tiện hương thôi. À, cái này thì qua thì giữa hai bên tham gia đã có thống nhất với nhau rồi. Thì tôi cũng mới vừa vừa còn bây giờ chúng tôi muốn gói gọn cái phần này nữa, thì bây giờ anh trình luôn đi, anh trình luôn đi, tôi công bố rồi, bắt đầu tôi hướng dẫn cho cháu nó. Để bây giờ ví dụ như bây giờ nữ đang và cái tiền cưới của lễ hỏi và lễ cưới của hai lễ đó, thì bây giờ tôi đề nghị
trình thống nhất luôn đi. Thống nhất cái ha. Dạ. Hàng bốn, một đôi bông, một cái dây chuyền, một cái kiềng và một cái dây tai. Bây giờ anh kể là mấy món đi. Bây giờ ví dụ như 5 món hay 6 món? 5 món tổng cộng là 40 kỹ càng 24 đó. Rồi bây giờ nè, cái phần này tiền đó, tiền của thì cũng 20 triệu. Ai để là 20 triệu đó. Để trong đó được rồi. Dĩa có dĩa đâu. Vậy là cái nồi cái này là 5 món phải không? Dạ dạ dạ. Kính trình hội đồng lữ tộc, kính thưa quý khách tham dự và cô bác anh chị em có mặt, hôm nay ngày 1/2/2020 nhằm ngày 8/8 năm Giáp Tý là ngày đại kiếp, cũng là ngày nam nữ thông gia thống nhất cử hành lễ đính hôn cho Nguyễn Tấn Tài đính hôn cùng Nguyễn Thị Kỳ Linh. Giờ này họ nhà trai đến trương lễ vật tấn lễ để trình lễ đính hôn với thành phần phẩm vật gồm có khai tờ đồn, có đôi hồng đăng, một mâm lọc, có hai chai rượu và 6 mâm thực phẩm để dâng cúng cửu quyền. Về nữ trang quà lưu niệm cho nàng dâu gồm có 5 món nữ trang, tổng cộng là 40 chỉ vàng 24. Tiền phụ hai lễ, lễ đính hôn và lễ cưới là 20 triệu. Và đồng thời chúng tôi đại diện của nhà trai đã chấp nhận lễ, và trong giờ này chúng tôi sẽ tiến hành lễ đính hôn. Lễ đính hôn hôm nay gồm có những tiết mục như sau. Tiết mục thứ nhất, lễ tụng hương, bởi vì đã xin đôi đàn rồi thì nó không có cái lễ tụng hương. Tiết mục thứ hai, tăng tế lễ bái cửu quyền. Tiết mục thứ ba, lễ bái thật. Tiết mục thứ tư, lễ bái lưỡng tập tấm. Tiết mục thứ năm, lễ bái ông bà hiện tiền. Tiết mục thứ sáu, lễ bái phụ mẫu mạng. Tiết mục thứ bảy, lễ bái cô bác, bác xôi, chú thím, cậu mợ, dì nhuận. Tiết mục thứ tám, lễ bái anh chị. Tiết mục thứ chín, lễ bái khai mâm cầu. Kính thưa lưỡng tộc, lẽ ra chúng tôi phải minh khai diệt trình từng người một, nhưng vì sự chặt hẹp của tư gia nên phải trình bằng cách sướng ngôn. Kính xin lưỡng tộc và quý khách niệm tình thứ lỗi. Lễ đính hôn được bắt đầu với tiết mục thứ nhất, lễ tụng hương. Bây giờ cái lễ tụng hương này đó, tôi thấy ở bên đây thì cũng có cái mình. Rồi bên đây thì giờ cũng không được nguyên dạng gì. Thì thôi bây giờ cái lễ tụng hương này thì tính thôi, giờ để cho cháu nó tự tụng hương em đó, rồi theo ý kiến bên em có thống nhất thì.
kế tiếp là tâm tế lễ bái ông bà hẹn tiền. Ông bà hẹn tiền giờ đây chỉ có mình ông Năm này thôi. Bây giờ kể như là thấm nhất cho quay cho mình chút gì. Bao nhiêu chú lễ? Bác ơi, bác hai em đứng trước tới. Rồi ông Vĩnh lên lên đi rủ giùm con. Rồi hai người nhìn ra trước giùm con cái nè. Bây giờ cái như dưỡng đại diện cho cô bác bên nội và bên ngoại. Nè, cháu sẽ nhắm ngay ra ngoài trước vòng tay xá hai xá. Xá lần chú vậy? Một, xá nữa. Bác gái, nhìn đó giùm con, bác gái. Rồi hai người nhìn đây giùm con cái nè. Rồi, hai, ba. Rồi, ném miếng đi, ném miếng đi. Chồng chồng. Ừ, hết luôn. Rồi cháu đưa lại vòng tay xá mẹ bên đây hai xá. Đưa đứng đưa đưa đứng đưa lên đó là ngày nè. Cuốc cho sâu xuống con. Rồi xá chú vậy? Hai xá. Một xá nữa. Hai. Đây còn đi được. Con cái nè. Rồi bà cũng ném miếng đi. Uống hết đi chị. Rồi đưa lại xá mẹ bên đây hai xá. Rồi xá lên chú vậy? Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết tái đắm trời xanh non thơ, niềm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa. Nơi đô thành em là gái hiền lương, thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao. Thương mối tình đậm sâu, đôi ta đường bền lâu. Cho tròn câu hẹn ước, anh và em sẽ kết duyên mặn nồng. Giấy tơ hồng duyên vợ chồng chỉ có đôi ta, em là cô gái hiền theo anh về làm dấu miên quê. Duyên khắc chặn tình nhau, thương muôn vàn đời sau. Ông trời cao đưa lối cho tình ta nên đôi vợ chồng, cho dù màu tố phong. Rồi, nhìn ra đây giùm con nè. Rồi, uống hết. Ở nha liền. Xá mẹ em đây hai xá. Vòng tay á. Hai, rồi. Bưng đi lượng này. Đưa cho mẹ em đây. Rồi. Uống được. Rồi bây giờ cái phần giao nữ trang này á, tôi cũng thỉnh ý của Quỳnh xá thì cô dâu, xá hay xá thì cô dâu của nhà trai cái bên bây giờ như vậy là nữ trang này phải ai đeo cho cô dâu này? Lần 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 l
đôi ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu đời. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Thăm tô mùa xuân ấm nồng,
sau cơn mưa lao trên xe nắng lạnh. Nhưng lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi anh ta về một nhà, khép đôi mi cùng một đường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống theo một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một sương, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống chung nhau một anh đời. Anh đã từng kỷ niệm em, anh chẳng thể kỷ phục em được việc nhà. Trong tuần vẫn bị hoa hoa, chẳng cùng em được chuyện gần xa. Những ngày lo viết câu hát về người ta từ hơi bao đầu, chỉ riêng cho này chung kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì những tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những lời em thức muốn nhịn đói trên ngơ. Anh rất yêu em và con bạn ấy, xin tiếp tặng hai mẹ con nhiều. Đã đến dự buổi lễ du quy của cô dâu Thùy Linh và chú rể Tấn Tây ngày hôm nay. Lời nói đầu tiên xin phép Trúc Ly thay mặt cho đại diện chủ hôn hai bên gia đình cũng như là âm thanh ánh sáng Thanh Phong xin gửi đến tất cả quý vị lời chúc sức khỏe cũng lời chào thân thương và đồng trọng nha. Thưa quý vị, hôn nhân là lời hứa cao đẹp trong tình yêu. Khi ta nhận ra rằng không thể thiếu một nửa kia trong cuộc đời, và cả hai sẽ dành cho nhau trở nên tốt đẹp hơn, hoàn thiện hơn. Và ngày hôm nay tất cả chúng ta có mặt trong buổi tiệc cưới ấm cúng này cũng bởi một lý do duy nhất, đó là chúc mừng cho đôi quen được trăm năm hạnh phúc. Kính thưa toàn thể quý vị, và để có được ngày vui, ngày trọng đại hạnh phúc hôm nay, chắc chắn không thể thiếu đó là đại diện chủ hôn hai bên gia đình. Họ là những người bắt đầu nối nhịp cho đôi bạn trẻ có được ngày hạnh phúc suốt cuộc đời hôm nay. Và ngay bây giờ Trúc Ly cũng xin được trân trọng kính mời về phía đại diện chủ hôn họ nhà gái, xin được trân trọng kính mời bà Nguyễn Thị Nhị đến từ ấp Long Hạ, Kiến An, Chợ Mới, An Giang, là song thân của cô dâu Thùy Linh. Xin mời bà tiến lên sân lễ. Mẹ cha đã định em về với anh, hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Và kể từ ngày hôm nay thì đôi quê hương của chúng ta sẽ về chung một mái nhà. Và kể từ ngày hôm nay họ sẽ gọi nhau hai tiếng rất là thân thương trường mến, đó là hai tiếng mình ơi. Ngay bây giờ xin mời tất cả quý vị hãy cho một tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chào đón cặp đôi hạnh phúc nhất ngày hôm nay. Đó là cô dâu Thùy Linh và chú rể Tấn Tây. Thank you.
diện chủ hưu hai bên gia đình, cũng như là cô dâu Thùy Linh và chú rể Tấn Tài xin gửi đến tất cả quý vị lời cảm ơn chân thành. Quý vị đã nhân chút thời gian quý báu của mình đến đây cùng chung vui buổi tiệc ngày hôm nay. Và những tình cảm yêu thương của tất cả quý vị như thế này, đó là một món quà vô cùng ý nghĩa đối với gia đình. Một lần nữa xin chúc phép đại diện chủ hôn hai bên gia đình cũng như là đôi quý ngư xin gửi đến tất cả quý vị lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất. Xin mời hai em chứng kiến hình ảnh cô dâu và chú rể đang tay trong tay nhau rót vào những ly rượu hạnh phúc và những tháp ly tình yêu, và đi đến một tình yêu cao đẹp, đó là sự gắn kết giữa hai tâm hồn, hai trái tim là một, và kể từ đây họ sẽ cùng nhau chỉ còn sẽ bùi trong cuộc sống này. Xin mời chú rể cũng xin ai gửi đến lời chúc tốt đẹp nhất dành cho quý ngư được trăm năm tình viên mãn bắt đầu nghĩa phu thê. Xin cảm ơn rất nhiều. Kính thưa tất cả quý vị, xin mời đôi quý ngư chúng ta cùng dâng lên những ly rượu hiếu thảo.
anh đã khắc sâu trái tim của em. Phải làm sao cho quên đi bao nhớ thương về anh, phải làm sao cho phút giây đó ngừng trôi mãi. Và một ngày tình yêu thương đã chợt trở về, gặp lại anh lòng hạnh phúc mang bao nhung nhớ. Và em biết mãi mãi trong cuộc đời này thì tình yêu em đã thuộc về người. Chúng đôi ngày dịu dàng gọi tình lên ngôi.
dài. Ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi.